Chào tất cả các bạn nhá. Hôm nay em sẽ quay cho các bạn hai chiếc máy xới nhỏ này để đám ruộng. Đây là chuẩn bị xả nha, quay lại đợt hai để xả lúa nha. Còn chiếc này là máy đóng cờ dâu luôn, mà máy là máy trâu vàng. Và chiếc máy này là còn nhẹ nhẹ hơn cái chiếc kia là cũng là động cơ dâu. Máy trâu vàng. Máy kia thì nó mạnh hơn, chiếc máy dầu, máy kia là mạnh hơn nha. Hai chiếc này nhưng mà máy trâu vàng này nó đắt hơn. Máy trâu vàng có chuyển hướng, còn máy này không có chuyển hướng nha.